Hôm nay bạn Châu sẽ chơi slime nhá. Các bạn nhìn nè. Đây là slime 2 màu. Sáng nay bạn Châu và chị của bạn Châu đã làm đấy. Bạn Châu sẽ lấy ra. Đây, bạn Châu sẽ lôi ra. Bạn Châu sẽ chơi nhá. Bạn Châu kéo giãn ra nào. Ôi, nó trơn quá mình không thể nào ấy được. Đây, chị sẽ chơi hộ bạn Châu nhá. Châu cầm. Thôi để chị cầm cho. Đây. Thật ra bằng cao su à? Thấy chưa? Đây là slime mình đã làm từ keo, dầu rửa chén và bằng muối. Video chơi slime của bạn Châu đến đây là kết thúc rồi. Nếu thích hãy cho một like nhá. Tạm biệt này. Tạm biệt.